lần này ăn khá là khôn.
đập đúng vào ma luôn các bạn. Ma lươn này. U chà ơi, một con bé quá. Con bé mà nó ăn rất là khôn các bạn. Bom cho thật chậm. Con này ăn khá là nhiều mồi của mình. Con này ăn khá là nhiều mồi từ nãy giờ rồi.